cây cầu này đáng lẽ ra không thể tồn tại. Đây là cầu cạn Millau ở miền nam nước Pháp, một trong những cây cầu cao nhất thế giới. Trải dài 2,4 km với độ cao 340 m so với thung lũng Tan, nó vượt lên cả mây trời. Trên toàn châu Âu, chỉ có 4 tòa nhà cao hơn nó. Trong nhiều thập kỷ, người ta nói rằng nó không bao giờ có thể được xây dựng. Nhưng rồi, khi hoàn thành, nó đã thay đổi cả bản đồ châu Âu và thậm chí có thể được nhìn thấy từ ngoài không gian. Để xây nó, các kỹ sư phải làm điều chưa từng có. Đó là trượt toàn bộ mặt cầu bằng thép qua 7 trụ khổng lồ, một kỹ thuật liều lĩnh đến mức ngay cả họ cũng không chắc nó có thành công hay không. Tôi đã thực sự phát ốm vì lo lắng. Liệu đây có phải là quyết định đúng đắn? Lord Norman Foster, một trong những kiến trúc sư tài năng nhất của thời đại chúng ta. Ông là người đã thiết kế những công trình biểu tượng như tòa nhà Quốc hội Đức, tòa tháp Zurgerkin và hầu hết các cửa hàng Apple đình đám, bao gồm cả trụ sở Apple Park. Nhưng có lẽ dự án này mới là dự án khiến người ta kinh ngạc nhất. Đây là cây cầu trên mây, cầu cạn Millau. Nước Pháp trước đây từng có một vấn đề. Giữa nước Pháp là vùng Massif Central. Đó là một vùng đất miền núi gồ ghề, tuyệt đẹp, chiếm khoảng 15% diện tích cả nước. Nhưng nó đã chia đôi đất nước suốt hàng thế kỷ. Những con đường núi nhỏ, quanh co, khiến việc đi qua vùng này vô cùng khó khăn cho bất kỳ ai muốn đi từ Bắc xuống Nam hoặc từ Bắc Âu đến Tây Ban Nha. Điều này đồng nghĩa với việc miền Trung nước Pháp không thể phát triển do thiếu các liên kết giao thông. Những con đường đã được xây dựng chủ yếu là làn đường đơn và phải lên xuống những thung lũng dốc đứng hoặc phải đi những đoạn đường vòng rất lớn. Nhiều ngôi làng hoàn toàn không có kết nối với thế giới bên ngoài. Đây là Millau, một ngôi làng đẹp như tranh vẽ, được bao quanh bởi vùng nông thôn tươi đẹp, nhưng nó cũng là điểm tắc nghẽn giao thông tồi tệ nhất châu Âu. Vào những năm 1980, chính phủ Pháp muốn giải quyết vấn đề này. Những đường cao tốc khổng lồ được xây dựng xuyên qua khu vực, nhưng câu hỏi vẫn còn đó. Phải làm gì với điểm tắc nghẽn tồi tệ nhất này? Phải làm gì với Millau? Có nên bỏ qua ngôi làng hoàn toàn? Có nên xây một cây cầu bắc qua sông Tan? Các nhà địa chất và chuyên gia đã làm việc trong nhiều năm để tìm ra nơi cây cầu có thể được xây dựng. Thung lũng rộng và dốc, dễ xảy ra lở đất. Đó là một cơn ác mộng. Sau đó, kỹ sư Michel Virlocher và nhóm của ông đã có một khoảnh khắc thần kỳ. Ông đã đề xuất xây dựng một cây cầu bắc hoàn toàn qua thung lũng Tan. Đó là một ý tưởng vô cùng táo bạo và là điều chưa từng được thực hiện trên quy mô như vậy trước đây. Nhưng khi đó, chính phủ Pháp lại cho rằng ý tưởng của Virlocher là điên rồ, khó có thể thực hiện nên kế hoạch xây dựng cây cầu đã bị gác lại. Đến năm 1994, cầu Pange-Normandy được hoàn thành. Đó là một cây cầu dây văng dài 2.143 m bắc qua sông Seine ngay trước khi nó đổ ra đại dương. Kỹ sư Virlocher khi đó cũng là người trực tiếp thiết kế và xây dựng cây cầu này. Sự thành công của cầu Pange-Normandy đã thuyết phục chính phủ Pháp rằng việc xây dựng cầu cạn Millau có thể khả thi. Nhưng có một điều kiện. Nếu xây dựng một cây cầu bắc qua thung lũng Tan, nó phải tô điểm thêm cho cảnh quan, không được làm mất đi vẻ đẹp của nơi đây. Nó phải thật đẹp. Đây là lúc kiến trúc sư Norman Foster xuất hiện. Người ta quyết định chọn cầu dây văng thay vì các loại cầu khác bởi vì cầu dây văng hiệu quả hơn trong việc chịu tải trọng nặng và chúng có thể hỗ trợ mặt cầu mỏng hơn nhiều nên nhìn sẽ đẹp hơn. Thiết kế cây cầu được tối ưu nhằm giảm thiểu tác động đến cảnh quan. Norman Foster thậm chí còn giảm số trụ cầu từ 9 trụ mà Virlocher ban đầu đề xuất xuống còn 7 trụ. Giờ đây, công việc thực sự mới bắt đầu. Khi kế hoạch xây cầu được chính thức công bố, đã có sự phản đối từ người dân địa phương và các nhà môi trường. Nhiều người lo sợ vẻ đẹp tự nhiên của cảnh quan sẽ bị phá hủy bởi một cây cầu khổng lồ cao hơn cả tháp Eiffel. Cũng có những lo ngại rằng khi cây cầu làm giảm ùn tắc, nó có thể ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế của Millau. Lúc này, áp lực đè lên Foster và Virlocher lớn hơn bao giờ hết. Cây cầu khổng lồ, phá kỷ lục này cần phải trở nên vô hình. Vào thời điểm đó, những trụ cầu này sẽ cao hơn bất kỳ tòa nhà nào ở châu Âu,
và chúng sẽ nằm giữa những cánh đồng trống, không có bất kỳ công trình kiến trúc nào khác xung quanh để so sánh tỷ lệ, khiến chúng trông sẽ càng khổng lồ hơn. Để cân bằng điều này, Norman Foster muốn chúng biến mất vào bầu trời. Các trụ tháp sẽ trở nên thon thả hơn khi vươn lên, tách thành hai nhánh, giảm dần từ 24 mét rộng ở dưới cùng xuống còn 11 mét ở trên đỉnh. Thiết kế này ngoài giúp trụ tháp trông thẩm mỹ hơn thì nó còn có một tác dụng khác. Trở ngại lớn nhất khi xây dựng cầu Millau đó là gió. Tốc độ gió thổi qua hẻm núi Tan có thể hơn 130 dặm một giờ. Hai nhánh trong mỗi trụ cho phép mặt cầu phía trên di chuyển nhưng vẫn ổn định, trong khi gió có thể thổi qua các khe hở. Nó cũng cho phép mặt cầu giãn nở và co lại như kim loại khi thời tiết có sự thay đổi. Đây là một ví dụ khác về mối quan hệ hài hòa giữa kỹ thuật và kiến trúc mà cây cầu này đòi hỏi. Nhưng có một vấn đề cấp bách khiến Norman Foster trằn trọc. Cây cầu nên có màu gì? Nghe có vẻ đơn giản, nhưng sự lựa chọn có thể khiến toàn bộ dự án thành công hoặc thất bại. Norman Foster nhận ra rằng hầu hết mọi người sẽ ngắm nhìn cây cầu từ bên dưới, hoặc từ ngôi làng, hoặc từ mặt cầu khi họ lái xe ngang qua nó. Vì vậy, cây cầu sẽ cần hòa quyện với bầu trời, chứ không phải với thung lũng xung quanh nó. Cuối cùng, ông đã chọn màu xám. Việc bố trí khoảng cách giữa các trụ cầu là một thách thức riêng. Chúng phải được đặt cách đều nhau nhưng cũng phải hiệu quả về mặt kết cấu, có thể xây dựng được và tiết kiệm chi phí. Có một sự đánh đổi giữa chi phí của một nhịp cầu, bởi vì nhịp càng dài thì càng đắt đỏ, nhưng nhịp càng ngắn thì càng có nhiều trụ. Cuối cùng, nhóm đã quyết định chọn nhịp cầu dài 342 mét. Các trụ cầu, mỗi trụ cao hơn một tòa nhà chọc trời bắt đầu được thi công. Công nghệ GPS được sử dụng để đặt từng trụ chính xác với sai số chỉ vài mm. Các kỹ sư đã đóng các cọc sâu vào nền đá của thung lũng và phủ lên chúng bằng bê tông cốt thép. Mặt cầu được làm từ thép rỗng và được sản xuất sẵn theo từng phần tại nhà máy Eiffel ở Alsace, miền đông nước Pháp. Mỗi phần được vận chuyển bằng đường thủy xuống sông Rhine đến Địa Trung Hải và sau đó được vận chuyển bằng đường bộ đến công trường. Mặt cầu sau đó được trượt ngang qua các tháp đã hoàn thành bằng hệ thống thủy lực khổng lồ, đẩy chúng vượt qua thung lũng từng chút một mỗi ngày. Chúng được đẩy ra đồng thời từ cả hai phía trên các giá đỡ kết cấu tạm thời. Trong thời gian này, thời tiết phải được theo dõi chặt chẽ. Gió mạnh có thể làm hỏng mặt cầu trước khi nó chạm tới được trụ cầu tiếp theo, vì mỗi lần phóng có thể mất tới 3 ngày. Ngày hai nửa cầu gặp nhau là một ngày căng thẳng thần kinh đối với tất cả kỹ sư và công nhân có mặt tại công trường. Một chai rượu sâm banh được đặt giữa mặt cầu và sẽ vỡ tan khi hai nửa cầu gặp nhau. Cuối cùng, nó chính xác đến từng mm. Chỉ đến bây giờ, nhóm kiến trúc và kỹ sư mới có thể ngắm nhìn cây cầu và vẫn chưa thể tin được kỳ tích mà họ đã làm nên. Khi nhìn vào cây cầu, nó không phải là một công trình kiến trúc mà là một tác phẩm kỹ thuật. Không chỉ là một cây cầu để đi từ bên này sang bên kia một con sông, nó mang một phẩm chất biểu tượng của vùng đất này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hitech Amazing.